Giới thiệu các bạn, hôm nay là mình trưa nay không được ngủ, đi tập rồi mưa thì rất là mưa đây các bạn nhìn này, sân thì mưa to lắm. Thế nhưng mà qua cơn bão số 7 thì thời tiết vẫn mưa to, hiện nay là lúa ở nhà đổ hết các bạn ạ. Mà nước ở sông Lân mà nó cạn ra được thì có lẽ là cũng trời hết thôi. Thế thì nhưng mà trong cái niềm vui mà giáo họ lên cất nhắc về trên, cất nhắc lên tần giáo xứ, cái niềm vui này ngàn năm có một. Hôm nay là các bà các bá đến rất đông đủ tại nhà bà Trường Duyến để tập hát trong cái chiều hôm khai mạc rước sắc về. Mời các bạn đón nghe ca đoàn Hội Con Mẹ của giáo xứ tân giáo xứ Quân Trạch thuộc về hạt Bắc Tiền Hải giáo phận Thái Bình. Mời các bạn đón nghe. Xin giới thiệu các bạn, bây giờ là bắt đầu hát bài ca nhập lễ nhá. Các bạn đón xem Hội Con Đức Mẹ giáo phận Quân Trạch. Thì các ông ấy thì bỏ các bà hết rồi, bỏ là các ông là quất bờ tre, quất núi hết rồi, còn có các bà thôi ở nhà thôi, mấy ông nữa tôi cũng mới về. Ôi cảm mến xiết bao lòng tri con dâng lời tụng ca, vì tình Chúa hằng mến thương con, Ngài rực bóng trên cuộc đời con mãi. Xin mời các bạn nghe đáp ca lễ tạ ơn chúc tụng danh Chúa Hai Thánh vị 144 của linh mục Bùi Ninh. Lạy Thiên Chúa, con sẽ chung tụng danh Ngài từ giờ đây cho mãi tới muôn ngàn đời. Hai vào Lạy Thiên Chúa, Chúa,
tung hô tin mừng, hãy lấy tạ ơn. Alleluia, Alleluia. Mời các bạn nghe bài Lời Nguyện Dâng Lên, nhạc và lời của Đinh Công Huỳnh. Lời nguyện con dâng lên, đây là hoa trái chín thơm đồng xa. Rồi, hoa nhá. Hai bao. Lời nguyện con dâng lên, đây là hoa trái chín thơm đồng xa. Lời nguyện con dâng lên, ánh hương trần tỏa bay ngút trời. Lời nguyện con dâng lên, bao ngày nắng mưa lao nhòng giữa đời. Tiếng dâng về Chúa trời. Xin giới thiệu các bạn Hiệp Lễ Yêu Thương Nồng Thắm, nhạc và lời của Đinh Công Huỳnh. Tình ai như vầng sáng xua màn đêm tối tăm muôn trùng ngày vào. Tình ai như vầng sáng xua màn đêm tối tăm muôn trùng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Xin giới thiệu các bạn tạ lễ một đời tạ ơn Đinh Công Huỳnh. Mời các bạn lắng nghe. Đời con xin tạ ơn những phúc ân Chúa ban tràn lan.